Xin chào tất cả mọi người nhé. Chúng ta lại quay trở lại với phê phượt Camping and Movie Home nhé. Tôi là Dũng. Hôm nay chúng ta sẽ review, giới thiệu cho các bạn một cái thiết bị nhập khẩu tiếp theo, đó là bếp và thiết bị nhà vệ sinh để chúng ta lắp lên một chiếc Solati 16 chỗ hoàn toàn đạt chất lượng sử dụng và rất là hiện đại và tính thông minh rất cao. Đây là sản phẩm của chúng ta. Đây là hệ thống dây điện. Rồi tôi sẽ gỡ ra. Đây là của chiếc bếp từ, mọi người nhìn cũng thấy đấy, tôi vào rõ hơn cho mọi người thấy này. Đây là chiếc bếp từ này. Đấy, và đây tôi lại cất trở lại vào hộp đã. Đây là một phần của nó thôi. Chúng ta tiếp phần tiếp theo. Wow, đây niềm mơ ước của tôi đây. Gia đình của chúng ta và tất cả mọi người, bạn bè anh em nếu mà đi trên phê phượt xem kênh này, wow, đẹp quá, rất là bóng bẩy, dễ thương. Wow, dễ thương thật đấy. Đây tôi thử cho mọi người xem nhá. Wow, đây rồi, đấy. Hôm nay mới được mở ra đấy, chờ mãi hàng mới về. Đây là cái chiếc cục để lắp, tôi không có vấn đề gì cả. Đây này là chậu rửa này. Tôi vừa mới lấy cái phần này ra. Thì cái này, cái bếp đây lắp vào đây. Các bạn nhìn biết chưa nhỉ? Thế và đặc biệt của cái này là gì? Khi chúng ta không dùng ấy, không dùng nấu nướng ấy, thì chúng ta đậy lắp lại. Nó lại là một cái bàn ăn thật là hay, rất là gọn gàng. Đây, một chỗ rửa. Đây, tôi ôm như này cho đẹp. Tình yêu đấy. Tí nữa ta phải bọc lại trước khi lắp cho nó đỡ bị vỡ. Đây chắc là những cái ống này, ống để thoát nước khi trong đây chúng ta rửa. Đây là những cái chi tiết ốc vít để chúng ta lắp. Rồi, cái này thì quá quen thuộc rồi, chắc không cần phải giới thiệu nữa đúng không? Đây chính là cái nút ở cái chậu rửa nhá. Đấy. Và chúng ta lại trả lại em ấy vào hộp, bởi vì chúng ta còn phải review rất nhiều. Hôm nay hàng mới về đến nơi, cho nên là chúng tôi cũng còn phải tìm hiểu nó một chút rồi mới có thể hướng dẫn cho các bạn được. Nên mình lấy cái này ở trong này ra đúng không nhỉ? Ra lại mở lại một lần nữa này. Đấy. Ở đây nhưng không phải. Cái này để vào đấy. Đây, cục gì đây, mở nó nốt thế nào. Tôi cũng đang bắt chiếc làm video giống như một số bạn ở trên kênh thôi, cho nên các bạn thông cảm nhé. Đấy, ốc ngược. Wow. Đây là thiết bị vòi. Đây hai cái vòi. Đây đầu vòi nước. Bây giờ chúng ta xem cái chi tiết này nhá. Tôi đã đoán rồi. Thực chất nó là cái cánh cửa thôi. Nó là cái cánh cửa nhưng nó rất quan trọng, bởi vì là đấy, đúng rồi, đây, xin mời máy quay vào sát đây một chút. Rất là thông minh này. Đấy, nhìn cái hình vẽ này người ta cũng đã biết rồi. Cái này là nó có các lớp khác nhau này. Của Frankfurt này. Service door, thấy chưa? Đó. Đấy, cánh cửa. Trời ơi, quá tuyệt vời luôn. Phần cánh cửa này là nó tùy theo các kích thước khác nhau, to nhỏ cao chúng ta có thể căn chỉnh được. Mọi người cũng nhìn thấy giống như tôi thôi đấy, 1, 2, 3 cỡ. Và 3 cỡ nó lồng vào như thế này. Đây. Mình làm kỹ nhá. Đây có cái khóa này. Đấy, hôm nay chúng ta chỉ review sơ trước thôi. Tôi cũng không muốn bắt mọi người phải xem nhiều đâu, nhưng mà vấn đề là hôm nay hàng mới về đến đây và chúng ta chưa kịp lắp vào xe, nên là review sơ trước để phát lên để cho mọi người xem đã. Có rất nhiều anh em bạn bè hỏi là bao giờ thì mang lại lên. Đây, đây là chiếc cửa sổ nhá. Bây giờ chúng tôi còn một cái chi tiết rất là quan trọng, đấy là cái sàn của cái nhà vệ sinh mà chúng ta lắp ở trên xe Movie Home sẽ như thế nào. Đây là mặt sau, các bạn hình dung nhé, đây là mặt sau ấy, tức là mặt dưới, gọi nôm na là mặt dưới của cái sàn nhà vệ sinh. Đây là cái ống nước này, ống nước thải này, thoát sàn này. Ống nước thoát sàn này sẽ được thoát thẳng vào cái hệ thống chứa nước xả thải của xe Movie Home. Đây là các cái chân. Đây, vào cận một chút để cho mọi người biết tại sao nó lại quay được như thế này. Các bạn biết làm gì không? Nó cái 4 góc nó đều quay được đây này. Đó. Đấy là để chúng ta lấy được cái thăng bằng
cao thấp khác nhau chúng ta sẽ chỉnh cái cao độ của cái này. Đó, đây này. Đây là nguyên một cái khối nhựa composite đúc rất là cẩn thận và rất là chặt chẽ chắc chắn trên một cái xương sắt, đảm bảo là nó sẽ rất là bền vững cho chúng ta. Đây là cái vết chúng ta cắt đây này, chúng ta cắt đi rồi chúng ta nối đây này, thấy không? Rất là chuyên nghiệp đấy, và sàn nó rất là bóng, các bạn thấy không? Trắng trẻo, rất là bóng và đặc biệt có gân để chúng ta chống trượt. Thế những cái này á trông nó đơn giản thế này thôi nhưng mà ở Việt Nam chưa có, chúng tôi vẫn phải nhập về, nhập nguyên cái thiết bị này về. Đây là thiết bị vệ sinh và nhà vệ sinh, đây cái khối sàn đây. Đây là cái thiết bị vệ sinh Careford đây, lắp vào đây, đang chuẩn bị setup đây. Đây là máy vào sát một chút, đây là cái khu vực chứa chất thải. Cái này, cái cục này có bánh xe lăn như tôi vừa nói các bạn là hôm trước đấy, ở phần chia đấy, là lôi ra một cái thì là có thể mang đi đổ phía đằng kia. Xe chúng ta sẽ phải khoét thủng một lỗ rất là to ở đây, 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 và sát chỗ này chúng ta sẽ phải khoét thủng vách nhá, khoét thủng vách ra để tạo cái đường để chúng ta lôi cái thiết bị vệ sinh này ra ngoài. Đây là nắp. Chúng ta lúc nãy chúng ta nhìn thấy là mới chỉ là bóc thùng thôi, còn đây là dựng khái quát mô hình để cho các bạn thấy đã. Cái sàn bóng bẩy đây rồi. Sau khi cắt ngắn đi, đây là vết cắt này, cắt ngắn đi 20 cm, trông nó hơi bị phí đi một chút nhưng mà chúng ta sẽ dựng vách lên, nó sẽ không vấn đề gì cả. Đây các bạn thấy đứng lên ngồi như thế này, đây chúng ta sẽ ngồi một cái, và đây là cái chỗ để đánh răng rửa mặt. Đây chúng ta sẽ đứng trong một không gian như thế này, tắm, đánh răng rửa mặt, làm vệ sinh rất là thoải mái, sạch sẽ trơn tru, không có vấn đề gì. Giờ cái khối của Careford này sẽ được áp sát vào cái vách ở chỗ này, và bây giờ chúng ta sẽ buộc lòng phải rất là xót xa, nhưng chúng ta phải cắt hết cái hệ thống xương ở đây đi. Đây là chúng ta lấy cái dưỡng, gọi là chúng ta đo lấy dưỡng, vẽ kẽ vạch vào trên cái sườn xe để chúng ta lát nữa chúng ta sẽ cắt đứt. Đây là chúng ta sẽ cắt này, cắt thủng vách này ra để cho cái khối Careford này có thể rút ra rút vào được này, cái khối xanh xanh của bánh xe mà tôi nói hôm trước đấy. Đấy. Đấy, đây lỗ nó to như này luôn. Mọi người thấy quét một cái lỗ trên thân xe rất là to để dựng cái nhà vệ sinh. Đấy. Đấy, bây giờ tiếp tục nha, cứ để như thế nha. Tôi lấy cái khung này tôi thử vào đây cho các bạn xem nhé. Đấy, các bạn hình dung chưa? Ở bên trong là bên trong, còn bên ngoài là như thế này. Đây. Đó, đây là cái hướng để lấy cái chất thải của nhà vệ sinh ra ngoài. The next day. Xin chào tất cả mọi người nhá. Kênh Phê Phượt hôm nay lại xin giới thiệu các bạn tóm tắt lại cái quy trình của sử dụng cái thiết bị vệ sinh Careford ở trên một chiếc xe Mobilhome thế nào. Hôm nay chúng ta sẽ lại gặp Mr. Sơn, kỹ sư trưởng chuyên trách của mặt kỹ thuật. Chúng ta sẽ bây giờ mình sẽ hướng dẫn qua đây, mình sẽ hướng dẫn để lấy cái thùng chất thải, đổ nước, pha hóa chất nhé. Đây là hóa chất của Careford, có hai loại khá là thơm. Một loại là Aquarin, một cái Aqua Chem Blue ấy. Đây nhá. Cái này thì ở mặt sau này có hướng dẫn về mức đổ nhé. Đây, bây giờ mình sẽ hướng dẫn. Đây là khu vực cho nước vào. Sơn nói to cho mọi người cùng nghe chút nhỉ. Cái lắp này, đây là cái bộ phận, anh quay gần vào đây một chút. Đây là bộ phận nước riêng của nhà vệ sinh nhé. Bộ phận này là độc lập và không hề liên quan đến cái bình nước của xe. Đấy, cho nên không lo cái vấn đề là đang dùng nó hết nước. Đây, bây giờ mình sẽ đổ hóa chất vào trước nhé. Đây là lúc chúng ta đổ hóa chất vào này. Đúng rồi. Hóa chất này ở Việt Nam hiện giờ là chưa có người bán.
cái hóa chất này Việt Nam chưa người bán đúng không? Màu xanh xanh mà mình dùng ở trong bồn cầu gia đình ấy. Cái loại đấy nó không có chức năng xử lý được mùi. Cái này xử lý mùi rất là tốt, nó giữ cho phân không bị phân hủy đấy. Và sau khi mà mình rút ra mình mang đi đổ thải ấy, thì mình cũng gần như là không thấy có mùi, không có mùi nhá. Khoảng theo mình là khoảng 15-20 phút sau khi đổ ra môi trường ấy thì mới có thể thấy mùi được. Và đấy là cực kỳ quan trọng. Tôi cũng thấy rằng là cái hóa chất mà anh Sơn vừa đổ vào ấy là nó rất là thơm, mà đặc biệt là những cái sản phẩm này nó không gây hại cho môi trường nhá, mọi người lưu tâm như vậy. Đây chúng ta đang đổ nước vào. Nước này để làm gì nhờ Sơn nhỉ? Sao nước này để xả khi mà mình đi vệ sinh ấy. Các bạn thấy không, chỉ một chai nước rất nhỏ này thôi, nhưng mà chúng ta đi vệ sinh trong chúng ta đây là demo. Còn cái dung tích của nó là đến 15 lít cơ. Chúng ta có thể đổ được 15 lít nước vào trong cái thiết bị giật xả này. Bây giờ anh quay vào đây, mình có thể nhìn thấy ngay cái mức nước mình vừa đổ vào nhé. Đấy, cái nước nhìn vào tay mình đây nha, cái nước nó chứa được trong các thùng nhựa xung quanh của cái thùng đựng chất thải này nhé. Đấy, xung quanh này. Nếu mà bắt đầu đổ lên đây nó sẽ bắt đầu chứa nhiều và lên đây sẽ chứa rất nhiều. Đây tôi vào cận cảnh để cho mọi người kênh phê phượt nhìn nhá. Có màu. Ở trong này là có một cái bơm áp nhé. Tức là cũng gồm đi cùng bồn cầu nhà vệ sinh luôn. Nó không sử dụng cái bơm chung của mình khi mà tắm giặt ấy. Trong này có một cái bơm nhỏ riêng. Tôi giải thích rõ lại nhá. Trong hệ thống này có một bơm nhỏ riêng này, không dùng trong với cả bơm của nhà tắm. Thứ hai là khi chúng ta pha cái hóa chất vào để xử lý, hóa chất đây gọi là hóa chất xử lý mùi, thì chúng ta sẽ nhìn thấy ở bên cái thăm nước đây này, báo hệ thống nước có màu xanh ngay này. Và khi nào đầy thì cái ở bên trên này, cái hệ thống nước này nó sẽ đầy lên trên. Ngoài cái vấn đề báo bằng nhìn qua đây ấy, thì mực nước nó sẽ báo ở trên, khi mà trên trong nhà tắm ấy, là có báo bằng đèn led nữa nhá. Các bạn nhá, báo phân và báo mực nước bằng đèn led nữa nhá. Còn có báo thêm bằng đèn led nữa. Mình sẽ giới thiệu thêm về cái bồn chứa chất thải ở tiếp theo. Đây. Lôi ra, các bạn lôi ra, chú ý này. Chậm nhá. Đấy nha. Các bạn lôi ra đây. Tay tóm vào đây nhá. Đấy, kéo ra. Khi mà mình kéo ra ấy, tất cả các cơ cấu này đã đều được tự động đóng lại nhé. Đấy, tất cả đều được đóng lại hết. Đây. Cái này thì phải dùng tay để mở ra, nhưng mà gần như mình không để mở ra làm gì. Trong quá trình bây giờ mình làm lại nhé. Đây, thế này. Đấy. Khi mà đóng vào như này ấy, thì ở phía trên bồn cầu đã được tự động mở ra để kết nối với cả cái bồn chứa. Nhưng mà khi mình lôi ra đây, tay các bạn lấy cái lẫy đây, nhìn chú ý đây. Đấy, kéo ra. Rất đơn giản nhé. Đấy. Một tay cầm vào đây, để xuống đây, và tất cả được đóng kín, không có mùi gì nhé. Kéo ra. Bây giờ thì mình sẽ không phải lo vấn đề là mình tìm một cái ống cống nào cả. Mình có thể kéo được một đoạn khoảng 20-30 mét đến một vị trí thích hợp để mình thả. Còn bình thường nếu như mà làm xả xuống xe cái bồn lớn ấy, thì các bạn phải tìm ống cống, hoặc là các bạn lôi một cái dây dài ra. Nhưng mà khi mà lôi một cái dây dài ra, chúng ta sẽ lại rất là suy nghĩ vấn đề là các bạn vệ sinh thế nào được cái ống dây đấy, đúng không? Dây máy đấy. Đấy, đúng rồi. Ok, đây. Đây nhá. Xả. Đấy, xả quay này. Đấy, nghiêng này. Ốc xuống. Đấy, xong rồi đưa lại. Đây chúng ta sẽ không hề dính bẩn một chút nào nhé. Đấy, đưa vào. Các bạn kênh phê phượt thấy không? Rất giống kéo một chiếc vali để đi chơi thôi, rất đơn giản. Bây giờ anh Sơn lại lắp lại đi. Đấy, đưa cái này vào đây. Kéo đây. Rồi, rất đơn giản. Thao tác chỉ mất vài chục giây thôi. Rồi. Cực kỳ văn minh và cực kỳ tiện lợi, đúng không anh Sơn? Rất sạch sẽ. Rồi, chào cả nhà nhé. Cảm ơn và hẹn lại ở trong các clip về nội thất xe, sau đấy mình sẽ hướng dẫn nha. Xin chào nhé, xin chào tất cả mọi người. Cảm ơn Mr. Sơn.